chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Tôi là Kim Nga và đồng hành với tôi trong bản tin ngày hôm nay xin giới thiệu anh Phạm Hải Hoàng, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, và xin được chào anh ạ. Xin chào Nga và chào quý vị khán giả. Không để quý vị phải chờ lâu, ngay bây giờ mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức chính trong tuần qua. Thành phố Hồ Chí Minh giãn cách toàn thành phố theo chỉ thị 16 trong 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 9 tháng 7. HSBC đã hạ 0,5% dự báo tăng trưởng nền kinh tế Việt Nam năm nay xuống còn 6,1%. Ngành dịch vụ chịu ảnh hưởng nặng nề nhất từ Covid-19 khi mức đóng góp vào tăng trưởng cho nền kinh tế giảm từ 45% xuống còn khoảng 20% trong quý 2. Nhà đầu tư cá nhân mở mới kỷ lục hơn 140.000 tài khoản chứng khoán trong tháng 6. Tính tổng 6 tháng, nhà đầu tư cá nhân đã mở mới 619.911 tài khoản chứng khoán, vượt 58% so với cả năm 2020. Bộ Kế hoạch và Đầu tư phấn đấu tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư ngân sách nhà nước năm 2021 đạt 95 đến 100% kế hoạch được Thủ tướng giao từ đầu năm và đến hết quý 3 năm 2021, giải ngân đạt tối thiểu 60% kế hoạch. Quý vị vừa điểm qua một số thông tin nổi bật. Có thể nói trong tuần qua, thị trường chứng khoán có những diễn biến không ngờ với phiên giảm sốc ngay từ đầu tuần. Vậy thì thưa anh Hoàng, anh có thể tổng kết lại một số diễn biến chính của thị trường chứng khoán trong tuần qua được không ạ? Vâng, trong tuần qua thì VN Index giảm 73 điểm, tương đương với mức giảm là 5,1%. Trong đó đáng chú ý là phiên giảm sốc tới 56 điểm trong ngày thứ ba. Đặc biệt là mức giảm rất nhanh và mạnh chỉ trong vòng khoảng 30 phút cuối phiên. Hầu hết các mã cổ phiếu lớn đã giảm sàn nhanh chóng trong phiên ATC. Trong sáng ngày thứ tư thì đà bán tháo cũng diễn ra rất là nhanh, khiến cho VN Index có lúc giảm tới 20 điểm. Tuy nhiên thì trong tuần qua, dòng tiền vẫn hướng vào một số nhóm cổ phiếu, ví dụ như là nhóm bán lẻ với các mã là Mobile One, DG One hay là PNG. Như vậy có thể thấy là trong bối cảnh thị trường đang được định giá cao thì nhà đầu tư vẫn đang tìm đến một số nhóm cổ phiếu có mức tăng trưởng lợi nhuận đột biến. Vâng ạ, vậy thì rõ ràng đã có những thông tin khiến nhà đầu tư vô cùng hoảng loạn trong cuối ngày thứ ba và sáng thứ tư. Vậy thì không biết là theo anh, nguyên nhân của tâm lý hoảng loạn này đến từ đâu ạ? Thực ra thì lúc thị trường hoảng loạn chúng tôi cũng không biết lý do thực sự của cái đợt hoảng loạn này là gì. Tuy nhiên thì với các thông tin được công bố sau đó thì chúng tôi cho rằng đã có một bộ phận không nhỏ các nhà đầu tư đã biết trước thông tin là thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 trong một vài ngày tới nên đã bán ra cổ phiếu của mình. Cũng nên nhớ là Hồ Chí Minh là thành phố lớn nhất cả nước và cũng đóng góp lớn nhất vào GDP của Việt Nam trong nhiều năm qua. Nên việc giãn cách thành phố Hồ Chí Minh theo chỉ thị 16 chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến lợi nhuận và kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp trong thời gian tới. Bên cạnh đó thì tỷ lệ giao dịch của nhà đầu tư cá nhân trong vòng một năm qua cũng đã tăng mạnh từ mức là khoảng 79% lên 84%. Mà đặc điểm của nhà đầu tư cá nhân là dễ bị ảnh hưởng bởi các yếu tố bên ngoài hơn là tổ chức rất là nhiều. Do đó, đó cũng là một phần nguyên nhân khiến cho mức biến động của thị trường trong thời gian qua cao hơn so với những thời gian trước. Vâng ạ, tuy nhiên đây rõ ràng không phải lần đầu tiên chúng ta thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 tại thành phố Hồ Chí Minh. Và thực tế là tại lần giãn cách trước vào tháng 4 năm 2020 thì thị trường chứng khoán tăng điểm rất mạnh. Vậy thì anh có lý giải gì về vấn đề này không ạ? Thực ra thì thời điểm hiện tại và lúc trước thì khác nhau rất là nhiều. Lúc trước thì VN Index chỉ đâu đó khoảng tầm 700 điểm thôi và PE thì chỉ khoảng tầm hơn 10 lần. Còn hiện tại thì VN Index đã vào khoảng gần 1.400 điểm và PE lúc này thì rơi vào khoảng tầm 19 lần, gần 19 lần. Như vậy thì có thể nói là hiện tại VN Index đã gấp đôi lúc trước cả về điểm số cũng như là mức định giá PE. Cũng nói thêm là việc giãn cách xã hội toàn Việt Nam trong tháng 4 năm 2020 đã khiến cho GDP của Việt Nam giảm từ mức là 3,82% trong quý 1 xuống chỉ còn 0,36% trong quý 2 thôi. Dạ vâng ạ, vậy thì tình hình mua bán của khối ngoại cũng như diễn biến của tỷ giá và lãi suất trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh Hoàng? Cũng rất may mắn là trong tuần qua khối ngoại lại là lực đỡ quan trọng cho thị trường với mức mua dòng lên tới là 3.797 tỷ. Và phần lớn giá trị mua dòng này lại được mua dòng ngay trên sàn khớp lệnh liên tục. Đây cũng là một diễn biến rất lạ của khối ngoại trong khoảng hơn một năm qua. Nên nhớ trong vòng hơn một năm qua thì đa phần những phiên mà khối ngoại mua dòng mạnh thì hầu hết là mua dòng thỏa thuận trên sàn thỏa thuận thôi. Điều này có thể một phần cho thấy là sau một khoảng thời gian rất dài bán dòng trên thị trường chứng khoán Việt Nam thì có thể là khối ngoại đã gặp những áp lực nhất định về việc là phải giải ngân vốn sau khi tỷ lệ tiền mặt trong tài khoản đã trở nên quá cao.
Các mã được mua dòng mạnh là Novaland, Vinhome, MBB và Masan. Trong khi đó các mã bị bán dòng mạnh là CTG và VPBank. Về diễn biến lãi suất trong tuần qua thì lãi suất qua đêm liên ngân hàng giảm mạnh tới 15 điểm cơ bản, xuống chỉ còn 0,95% một năm. Có thể là cho thấy là với tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp và thực hiện giãn cách xã hội ở nhiều thành phố, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh như thời điểm hiện tại, thì cái nhu cầu vốn đang dần giảm xuống trong thời gian qua, trong khoảng hơn một tháng qua. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì tăng 1 điểm cơ bản lên mức là 0,93% một năm, còn tỷ giá thì tăng 10 đồng lên mức 22.890 đồng và 23.120 đồng cho chiều mua và bán. Dạ vâng ạ, vậy thì trong tuần tới sẽ có những thông tin nào có thể gây ảnh hưởng tới thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý ạ? Hiện tại thì đang là mùa báo cáo kết quả kinh doanh quý 2, cho nên chắc chắn là việc công bố kết quả kinh doanh quý 2 của các doanh nghiệp sẽ ảnh hưởng lớn đến giá cổ phiếu trong thời gian tới. Trong tuần qua thì một số cổ phiếu đã công bố kết quả kinh doanh sơ bộ với kết quả tích cực, ví dụ như là Gas hay DigiWon thì đều có giá cổ phiếu diễn biến hết sức tích cực trong tuần qua. Và ngược lại, một số công ty công bố kết quả kinh doanh sơ bộ kém tích cực như là CTG hay Hòa Phát thì giá đều giảm xuống dưới đường MA20 và đều kém khả quan. Theo chúng tôi thấy thì các ngân hàng thường công bố kết quả kinh doanh khá là sớm, cho nên chúng ta cùng chờ đợi vào kết quả kinh doanh của các ngân hàng sẽ được công bố trong tuần này. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng hy vọng là khối ngoại sẽ tiếp tục mua vào cổ phiếu do giá của rất nhiều cổ phiếu đã giảm xuống ngưỡng rất là hấp dẫn rồi và là động lực quan trọng để nâng đỡ giá cổ phiếu trong giai đoạn khó khăn hiện tại. Vâng ạ, hiện tại thì VN Index đang giao dịch quanh hỗ trợ ngắn hạn tại đường trung bình giá 20 ngày và có thể thấy xu hướng hiện tại của VN Index vẫn chưa rõ ràng. Vậy thì trong tuần này nhà đầu tư cần hành động như thế nào ạ? Thực ra thì hiện tại VN Index theo mình thì đã xuống dưới đường MA20 rồi và về mặt ngắn hạn thì đã xác nhận là xu hướng giảm ngắn hạn rồi. Thứ hai là chúng tôi thấy là trong ngày thứ tư, tức là ngày tăng điểm duy nhất của tuần trước thì số mã giảm vẫn lớn hơn số mã tăng rất nhiều, cho thấy là có một lực lượng nào đó đang cố tình muốn dùng các mã vốn hóa lớn để đẩy thị trường, chứ dòng tiền đang không thực sự quay lại thị trường. Và thứ ba là về mặt cơ bản, với việc giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành khác thì lợi nhuận quý 3 của các doanh nghiệp và thậm chí là có thể ngay trong quý 2 này được kỳ vọng sẽ không thực sự khả quan. Do đó thì chúng tôi đánh giá là xác suất tăng mạnh trong ngắn hạn và vượt lại đỉnh cũ là gần như là rất là khó, và xác suất giảm thì là cao hơn rất là nhiều. Do đó trong tuần tới thì chúng tôi khuyến nghị nhà đầu tư nên hạ dần tỷ trọng cổ phiếu trong các phiên điều chỉnh. Cũng phải nói thêm là trong khoảng tầm hơn một năm qua, thị trường chứng khoán theo chúng tôi thấy là gần như là chưa có một đợt giảm đúng nghĩa nào. Tức là một đợt giảm của thị trường chứng khoán thông thường sẽ phải kéo dài từ 1,5 đến 2 tháng. Tất nhiên là trong một năm qua chúng tôi thấy cũng có nhiều lần VN Index giảm tới 100-200 điểm, nhưng hầu hết đều do hoảng loạn và bán ra khi bị ảnh hưởng bởi các thông tin liên quan đến Covid-19. Nhưng sau đó thì thị trường lại hồi phục rất nhanh. Thời gian giảm chỉ kéo dài đâu đó khoảng tầm từ 5 ngày đến 10 ngày giao dịch. Hiện tại thì chúng tôi đã thấy có một số thay đổi so với trước. Thứ nhất là lợi nhuận của doanh nghiệp thì đang giảm xuống. Một số công ty đã đưa ra kết quả kinh doanh sơ bộ trong quý 2 như là CTG hay Hòa Phát thì đều không tích cực. Thứ hai là định giá doanh nghiệp, định giá của thị trường chứng khoán hiện tại đang rất là cao với mức PE lên tới gần 19 lần. Do đó dù chưa có đủ căn cứ để khẳng định là đợt giảm này sẽ kéo dài từ 1,5 đến 2 tháng. Tuy nhiên thì chúng tôi nghĩ rằng nhà đầu tư cũng nên chuẩn bị tinh thần cho một kịch bản xấu nhất của thị trường, rằng đợt giảm này sẽ kéo dài như vậy khoảng tầm từ 1,5 đến 2 tháng để mức định giá của thị trường chứng khoán hiện tại nó sẽ phù hợp hơn với mức tăng trưởng chỉ khoảng tầm từ 10 đến 15% bằng với mức mà trước khi Covid xảy ra. Dạ vâng, vậy thì trong tuần này anh Hoàng có thể đưa ra một số mã khuyến nghị cụ thể cho các nhà đầu tư được không ạ? Dù thị trường chung theo đánh giá của chúng tôi cũng đang bước vào giai đoạn khó khăn, tuy nhiên thì chúng tôi vẫn cố gắng tìm ra những mã cổ phiếu mà chúng tôi đánh giá là sẽ có kết quả kinh doanh tích cực và diễn biến giá tốt hơn so với thị trường chung. Và hai mã mà chúng tôi khuyến nghị cho nhà đầu tư trong tuần này là FPT và SSI. Trước hết với trường hợp của FPT thì giá mua kỳ vọng theo chúng tôi là khoảng 87.000 cổ phiếu, tức ở mức khoảng MA200 của cổ phiếu FPT. Giá bán kỳ vọng là khoảng 95.000 cổ phiếu, tức upside khoảng 9% và ngưỡng cắt lỗ là 84.000 một cổ phiếu. Lý do đầu tư, thứ nhất là lợi nhuận quý 2 dự kiến sẽ tăng trưởng khoảng 22%. Với trường hợp của FPT thì lợi nhuận gần như là khá là chắc chắn rồi, và FPT công bố kết quả kinh doanh hàng tháng nên lợi nhuận của quý 2 gần như là chắc chắn sẽ tăng 22%.
Thứ hai là giá cổ phiếu FPT đang tích lũy tốt trong vùng 90.000 đồng một cổ phiếu bất chấp biến động mạnh của thị trường. Tiếp theo là về cổ phiếu SSI thì giá mua kỳ vọng của chúng tôi là ngưỡng khoảng 50.500 đồng một cổ phiếu, tức là giảm cũng khá so với cả mức đóng cửa ngày hôm nay. Chúng tôi kỳ vọng là giá phải discount thêm nữa thì mới mua vào. Giá bán kỳ vọng là khoảng tầm 58.000 đồng một cổ phiếu, tức đỉnh giá gần đây của cổ phiếu SSI với mức upside như vậy là khoảng tầm 10%. Ngưỡng cắt lỗ là khoảng 49.000 đồng một cổ phiếu. Lý do đầu tư của chúng tôi trước hết thì vẫn dựa vào kết quả kinh doanh quý 2 với mức tăng trưởng dự báo khoảng tầm 43% so với cùng kỳ. Và thứ hai là giá cổ phiếu SSI như vậy sẽ discount khoảng tầm 12% so với đỉnh giá, và như vậy chúng tôi đánh giá là cũng là ngưỡng khá hấp dẫn cho cổ phiếu SSI. Vâng, một lần nữa rất cảm ơn anh Hoàng vì những thông tin vô cùng hữu ích vừa rồi ạ. Trên đây là những phân tích chuyên sâu của chứng khoán NH Việt Nam về diễn biến của thị trường trong tuần vừa qua, cũng như một số mã cổ phiếu tiềm năng trong tuần này. Chúng tôi hy vọng đã mang đến cho quý nhà đầu tư những thông tin giá trị và bổ ích. Nếu có bất kỳ thắc mắc gì, quý vị đừng ngần ngại, hãy để lại câu hỏi trong phần bình luận. Chúng tôi sẽ giải đáp cho quý vị trong những bản tin sau. Bản tin của chúng tôi được phát vào sáng thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Để tiếp tục đón nhận những thông tin sớm nhất, quý vị hãy đăng ký theo dõi kênh và bấm vào chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ một số phát sóng nào. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.